Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình nhé. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn làm món gà ủ muối hoa tiêu. Cách đây vài tháng thì mình cũng đã có thực hiện món ăn này rồi. Thế nhưng do cái clip của mình không có lồng tiếng, thế nên có vẻ là khó hiểu đối với nhiều người. Vì vậy hôm nay mình sẽ làm lại cái công thức này và giải thích cho các bạn một cách chi tiết nhất nhé. Với cách chế biến này thì sẽ giúp cho thịt gà của chúng ta mềm hơn và quan trọng là sẽ có được một lớp da gà rất là giòn. Vì vậy khi mà lựa chọn gà thì các bạn sẽ phải lựa chọn những con gà ta già, gà mía hoặc là gà đã qua đẻ một vài lứa rồi nha. Nếu mà các bạn cảm thấy là cái phần gia vị này nhiều thứ và hơi phức tạp thì các bạn cũng có thể mua cái loại gia vị người ta làm sẵn và được bán ở ngoài thị trường nha. Đối với những bạn thực hiện món ăn này nhằm mục đích kinh doanh thì các bạn nên thay thế cái lượng muối ăn hoàn toàn bằng hạt nêm hoặc là bột canh nhé. Nhưng bắt buộc các bạn phải bổ sung thêm đó chính là thành phần muối đỏ. Muối đỏ hay còn gọi là muối diêm, muối nitrat hoặc là muối nitrit sodium, chứ không phải là cái loại muối đỏ Himalaya nha các bạn. Sẽ có hai cách để cho các bạn là bổ sung thêm thành phần này vào trong gà. Cách một là các bạn sẽ bỏ muối đỏ vào trong cái phần gia vị rồi các bạn sẽ massage thật là đều. Cách thứ hai là các bạn sẽ pha cái muối đỏ này ra và sử dụng cái kim tiêm bơm vào khắp người con gà nha các bạn. Tác dụng của muối đỏ là bảo quản thực phẩm được lâu hơn, chống được một số loại vi khuẩn gây ôi thiêu, nấm mốc và một số loại vi khuẩn gây ra cái bệnh tiêu chảy nha các bạn. Ngoài ra thì nó cũng có tác dụng là tạo màu và tạo mùi đặc trưng của món ăn này nhé. Các bạn cũng lưu ý rằng là muối đỏ là một chất phụ gia, nó không phải là một gia vị thông thường. Vì vậy khi mà các bạn sử dụng thì các bạn nên đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trước khi dùng của nhà sản xuất nha. Mỗi thương hiệu thì nó sẽ có những cái nồng độ phần trăm khác nhau. Các bạn sẽ phải sử dụng cân ly để cân ra được cái liều lượng chính xác nhất. Không nên sử dụng quá nhiều bởi vì có thể sẽ gây ngộ độc thực phẩm. Nhưng mà nếu mà khi chúng ta sử dụng ít thì cái thành phẩm của chúng ta nó cũng sẽ không có đạt yêu cầu nha các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ cho tất cả các hỗn hợp gia vị đã được chuẩn bị vào và massage thật kỹ với gà. Mình sẽ massage trong khoảng là 5 đến 10 phút nha các bạn. Massage thật kỹ cái vùng da gà, sau đó thì mình sẽ cho tất cả những cái gia vị này vào phần bụng của con gà nhé. Sau khi mà gà đã được ướp gia vị thì mình sẽ cho gà vào trong một cái túi zip, hoặc là nếu mà các bạn không có túi zip thì cũng có thể bỏ vào một cái hộp kín hoặc là bọc trong màng bọc thực phẩm cũng được. Sau đó thì mình sẽ bỏ vào trong ngăn mát tủ lạnh. Các bạn sẽ bỏ vào trong ngăn mát tủ lạnh ít nhất là 6 tiếng hoặc là qua đêm giống như mình nha. Sau 24 tiếng ủ gà trong tủ lạnh thì bây giờ mình sẽ lấy gà ra và mình sẽ cho nó vào một cái thau nước và rửa sạch hết cái lượng gia vị đã ướp từ hôm trước nha. Sau đó thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một cái nồi nước. Nồi thì các bạn nên sử dụng một cái nồi nào mà nó vừa với con gà thôi, đừng quá to hay là quá nhỏ so với con gà nhé. Mình sẽ nêm thêm vào đây là một ít hạt nêm, một ít bột ngọt và một củ hành tây, thêm vài lát gừng và một ít ớt khô, sả và một chút bột nghệ. Nếu mà các bạn nào mà không thích cái mùi bột nghệ thì các bạn có thể thay thế bột nghệ bằng cái quả dành dành hay là người ta còn gọi là quả tri tử ấy các bạn. Nó cũng tạo màu rất là tốt đó, và cái mùi của nó cũng sẽ không có nồng như là bột nghệ nhé. Mình sẽ nhúng gà 2-3 lần để cho cái phần da nó căng đều, để gà sẽ không có bị nứt da nha các bạn. Các bạn lưu ý là cái mực nước nó sẽ luôn luôn ngập con gà. Và sau đó thì mình sẽ sử dụng một cái đĩa để đè lên cái con gà, chứ không có đậy vung nồi nhé. Sau đó thì mình sẽ vặn lửa xuống mức thấp nhất và ủ gà trong khoảng thời gian là 15 phút, không để cho nước của chúng ta sôi sủi bọt nha. Sau 15 phút ủ gà trên lửa nhỏ thì bây giờ mình sẽ mở ra và kiểm tra cái mức độ chín của gà bằng cách là sử dụng một cây tăm và xăm vào cái vùng má đùi. Nếu mà gà không còn chảy nước màu đỏ hoặc là chảy rất ít thì các bạn có thể tắt bếp được rồi và ủ tiếp cho tới khi nước nguội. Còn nếu mà gà còn chảy quá nhiều nước đỏ thì các bạn nên để thêm khoảng 5 đến 10 phút nữa nhé. Thời gian ủ gà còn phụ thuộc vào thời tiết hoặc là trọng lượng của con gà hay là chất liệu nồi mà các bạn sử dụng. Vì vậy thì các bạn sẽ phải làm một vài lần để lấy kinh nghiệm nhé. Ok, vậy là quá trình ủ gà của mình đã xong. Bây giờ thì mình sẽ vớt con gà ra và để nó được hong khô ở trước cái máy quạt nha các bạn.
Sau đó thì mình sẽ cho nó vào trong một cái túi kín. Nếu mà được thì các bạn nên hút chân không thì nó sẽ tốt hơn. Rồi các bạn sẽ bỏ vào trong cái ngăn mát tủ lạnh nha. Khoảng tầm 5 đến 6 tiếng thì mình có thể lấy ra và sử dụng rồi. Vì đây là món thịt nguội thì nên là các bạn sẽ sử dụng khi mà nó còn lạnh như thế này nhé. Còn nếu mà các bạn hâm nóng lại cũng được. Thế nhưng mà cái phần thịt của nó sẽ bị co lại và nó sẽ rất là dai. Và cái phần da thì nó cũng sẽ không có được giòn nữa. Về phần gia vị chấm thì các bạn có thể chấm với muối tiêu chanh hoặc là tham khảo cái công thức muối chấm của mình nha. Mình có thêm vào đây là hành, tỏi, ớt và đường, muối, thêm một chút nước cốt chanh. Tất cả hỗn hợp mình sẽ cho vào máy xay và xay thật là nhuyễn nha các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ nạo một ít cái vỏ xanh của quả chanh nha. Mình không sử dụng lá chanh vì lá chanh nó để lâu ấy, nó sẽ hơi đắng. Thế nên là mình sẽ sử dụng là cái vỏ chanh cũng rất là thơm đó các bạn. Thành phẩm của món ăn này của mình đã xong. Thịt gà thì nó có màu đỏ tự nhiên, nó không có quá đỏ giống như là khi mà mình sử dụng muối đỏ. Và cái lớp da thì rất là giòn nha các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem hết video này của mình. Chúc các bạn thực hiện món ăn này thật thành công nhé. Bye bye!